Xin chào quý anh chị và các bạn, lại là tôi, Ngốc của Kiến Thức Dạo, khép lại một tập 6 với cột mốc đáng nhớ khi đạt được 1.000 subscribers đầu tiên và nhận được nhiều phản hồi tích cực từ phía anh chị kinh doanh. Điều đó cũng khiến Ngốc có nhiều động lực hơn để tiếp tục series một hành trình với những kiến thức được tích lũy trong suốt quá trình làm việc và khởi nghiệp về marketing, tài chính cũng như là quản trị doanh nghiệp của mình. Ở tập trước, Ngốc đã có thảo luận về vòng tuần hoàn marketing của doanh nghiệp và một vài áp dụng của nó trong việc hỗ trợ Ngốc có thể vực dậy được chính Big Eco qua giai đoạn khó khăn của cuộc suy thoái kinh tế năm 2022. Vòng tuần hoàn marketing không chỉ áp dụng trong các chiến lược marketing, nó còn hỗ trợ quý anh chị và các bạn rất nhiều trong việc giải quyết các vấn đề liên quan đến cuộc sống, công việc và tài chính. Và rồi từ đây, các khái niệm về vòng tuần hoàn cuộc sống, vòng tuần hoàn công việc, vòng tuần hoàn tài chính và đầu tư cũng bắt đầu hình thành. Mỗi một vòng tuần hoàn đều có một quy luật riêng của nó, nhưng đích đến cuối cùng cũng giống như vòng tuần hoàn marketing, giúp chúng ta có thể phát triển hơn nếu chúng ta biết nâng cấp chúng mỗi ngày, và quan trọng hơn hết là nắm được những nút thắt của vòng tuần hoàn để có thể gỡ chúng và giúp cho vòng tuần hoàn ngày càng rộng ra theo cả chiều sâu và chiều dọc. Nếu không, chúng ta sẽ mãi mắc kẹt trong cái luẩn quẩn của vòng tuần hoàn để rồi đưa ra những quyết định dại dột, ảnh hưởng đến bản thân. Ở tập podcast này, hãy cùng phân tích keyword vòng tuần hoàn cuộc sống với những dẫn chứng cụ thể có thể giúp quý anh chị và các bạn hiểu rõ hơn. Cùng với đó là cách tháo gỡ nút thắt của vòng tuần hoàn cuộc sống đến từ kinh nghiệm rất riêng của Ngốc và sự tham vấn từ các chuyên gia. Bây giờ, hãy chọn cho mình một góc yên tĩnh, đeo tai phone, lựa chọn cho mình một loại thức uống yêu thích như cà phê, trà và bắt đầu lắng nghe cùng Ngốc Kiến Thức Dạo thôi nào. Vậy, vòng tuần hoàn cuộc sống là gì? Hãy nhìn vào hai sự đối lập sau đây giữa mèo béo của Trung Quốc và Thích Minh Tuệ của Việt Nam. Bạn có biết hai con người này cùng giống nhau ở điểm nào hay không? Đó là cả hai đều bị mắc kẹt trong một vòng tuần hoàn cuộc sống rất giống nhau. Cả hai đều là những chàng trai trẻ, có một tài năng đặc biệt, sau đó chìm đắm trong tình yêu với các cô gái và gặp biến cố từ các cô gái này mang lại. Tuy nhiên, đối diện với các biến cố lớn đó, hai con người này đã chọn hai lối sống khác nhau và khiến cho kết cục của cuộc đời họ thay đổi theo những hướng khác nhau. Trong khi mèo béo không vượt qua được biến cố và quyết định chôn vùi cuộc đời mình với mớ hỗn độn của cảm xúc vĩnh viễn bằng kết cục không mấy vui, thì Thích Minh Tuệ lại lựa chọn cho mình cách thức ngược lại. Ông vượt qua biến cố và cố gắng tìm một con đường tu học cho chính bản thân và được nhiều người ngưỡng mộ. Ở đây, lẽ dĩ nhiên sẽ có một số tác động ngoại cảnh ảnh hưởng đến quyết định của từng người như hoàn cảnh gia đình, hoàn cảnh công việc và xã hội, v.v. Chúng ta không bàn đến những yếu tố ngoại cảnh này nữa vì báo chí và truyền thông đã nhắc đến quá nhiều. Chúng ta sẽ nói thêm về thứ được gọi là nút thắt mà Ngốc có nhắc đến ở phần đầu của tập 7 này. Chỉ cần không tháo gỡ được nút thắt và đánh mất lý trí, con người sẽ có những hướng rẽ rất khác nhau và vòng tuần hoàn cuộc sống của họ sẽ rất khác nhau. Có người sẽ gỡ được và tiến đến quá trình nâng cấp bản thân nhiều hơn và mở rộng vòng tuần hoàn của cuộc sống, không chỉ về chiều dài, về kiến thức, mà còn về chiều sâu của tâm hồn. Có người sẽ mắc kẹt mãi với mớ bồng bông hỗn độn và tự kết thúc nó theo những cách rất tiêu cực, như anh chàng mèo béo kia. Chúng ta có thể đồng cảm với mèo béo vì nỗi mất mát mà cậu ta gánh chịu, bởi lẽ đâu đó chúng ta cũng đã từng trải qua những tình huống tương tự, từng yêu đắm say một chàng trai hay cô gái nào đó vào cái tuổi đẹp nhất của một con người, nhưng cái kết thật sự đau lòng. Chính bản thân tôi, Ngốc Kiến Thức Dạo, người đang ngồi trước màn hình và chia sẻ với quý anh chị và các bạn, cũng đã từng gặp những câu chuyện tương tự khi mất đi người phụ nữ đầu tiên của cuộc đời mình theo một cách đau lòng nhất. Điều này đã được tôi chia sẻ ở tập 1 và tập 2 của series Một Điếu Thuốc hay sau này là Một Hành Trình. Tuy nhiên, sau tất cả, tôi đã rút ra cho mình nhiều bài học quý báu và tiếp tục chặng hành trình phát triển bản thân và Big Eco. Điều này đã được thể hiện qua một số cột mốc và thành tựu tôi đã đạt được và có chia sẻ xuyên suốt các tập của series này. Mới đây nhất, cột mốc đáng nhớ nhất đó là đạt được 1.000 subscribers sau nhiều nỗ lực trên hành trình dạo chơi cùng kiến thức của chính bản thân mình. Một ví dụ thứ hai giúp quý anh chị và các bạn có thể hiểu rõ hơn về vòng tuần hoàn cuộc sống đến từ hai cô hot girl đang nổi đình đám trong giới giải trí hiện nay là Xoài Non và Miu. Cả hai cô gái này đều đã từng rất hạnh phúc với mối quan hệ bên những thiếu gia
đó là Semesis và Phan Thành, sau đó trải qua đau khổ khi mới đây Xoài Non và Semesis đã chính thức công bố đường ai nấy đi sau 6 năm chung sống. Quay trở lại quá khứ tầm 10 năm trước, vào năm 2016, tương tự Xoài Non, Miyu và Phan Thành cũng không có một cái kết viên mãn khi hot girl sinh năm 1989 phát hiện bạn trai mình ngoại tình. Tuy nhiên, trong khi Xoài Non rời nhà chồng với 2 bàn tay trắng và trải qua chuỗi ngày đau khổ và phải chịu nhiều cay đắng, cách đối mặt của Miyu lại rất hay khi cô nàng sinh năm 1989 này tiếp tục phát triển bản thân và khẳng định giá trị của mình không ngừng. Khi vừa là một giảng viên đại học loại giỏi, sở hữu cho mình nhiều bất động sản tiền tỷ, vừa có nhiều thành tựu nổi bật trong showbiz cũng như diễn xuất. Và mới đây, cô nàng đã công khai lễ cưới của mình với người chồng kém cô 1 tuổi là Minh Đạt, với profile khủng khi tốt nghiệp thạc sĩ quản trị kinh doanh tại Đại học California, Mỹ và hiện là giám đốc vận hành chi nhánh công ty gia đình, đồng thời làm phó chủ nhiệm câu lạc bộ doanh nhân tại thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta có thể thấy là Xoài Non có thể hoàn toàn có được những thứ như Miyu đang đạt được khi cô nàng này chịu phát triển bản thân và hoàn thiện mình hơn từng ngày và từng ngày. Hai ví dụ trên là minh chứng cụ thể cho vòng tuần hoàn của cuộc sống. Vòng tuần hoàn cuộc sống của chúng ta đa phần sẽ trải qua 2 thái cực, đó là sung sướng và cực khổ, mà dân chơi Phú Lê có trình bày quan điểm của anh ta trong bài hát. Đó là khổ trước sướng sau thế mới giàu đấy, của anh chị và các bạn ạ. Nút thắt của vòng tuần hoàn cuộc sống thường là biến cố. Chính tại thời điểm biến cố xảy đến, con người sẽ có những quyết định ảnh hưởng đến toàn bộ cuộc đời mình mãi về sau. Và như tôi đã nói về ví dụ của Mèo Béo và Thích Minh Tuệ, có người sẽ nỗ lực vượt qua nó để có thể mở rộng và đào sâu và bắt đầu những vòng tuần hoàn mới, hoàn thiện hơn, tốt đẹp hơn. Có người sẽ mắc kẹt ở đó mãi mãi. Rồi thì tới đây chúng ta đã biết được là vòng tuần hoàn của cuộc sống là gì, cũng như biết được luôn là cái nút thắt của vòng tuần hoàn cuộc sống đó là biến cố. Vậy thì những biến cố nào đã đến và cách tháo gỡ cũng như phát triển bản thân của ngốc kiến thức dạo từng ngày đó là gì? Hãy cùng lắng nghe tiếp phần sau để có câu trả lời cho chính bản thân mình của anh chị và các bạn nhé. Nếu ai đã theo dõi ngốc kiến thức dạo từ những tập đầu của series này, biến cố cũng xảy ra với tôi và tôi cũng đã rơi vào tình trạng vô định, loay hoay trong một thời gian dài kể từ khi bắt đầu mất trắng số lãi của Bitcoin vào Forex và Crypto. Khi ấy, tôi không chỉ mất tiền mà còn mất đi người phụ nữ bên cạnh mình, mất đi người bạn đã chơi chung và làm chung trong suốt 15 năm, mất luôn cả dự án data.vn mà tôi ấp ủ và bị chứng Anxiety Disorder kéo dài suốt 1 năm. Tuy nhiên, tôi không lựa chọn cách giải quyết tiêu cực như Mèo Béo mà bắt tay vào ngồi nghiệm lại bản thân mình. Cùng với đó, tôi tập trung trân trọng hơn những giây phút hiện tại và bắt đầu những liệu pháp điều trị tâm lý để dứt hẳn triệu chứng của Anxiety Disorder của mình theo một phương pháp mà các bác sĩ tâm lý hướng dẫn cho tôi, đó là 5 nhìn, 4 chạm, 3 nghe, 2 ngửi và 1 nếm. Phương pháp này cũng đã được một YouTuber khá nổi tiếng với kênh YouTube Web 5 ngày gửi đến cho anh chị và các bạn qua sự hướng dẫn dí dỏm và gần gũi của anh ấy. Các bạn muốn thử nghe qua phương pháp, hãy click vào dấu chấm than trên màn hình góc bên phải để xem và thực hiện khi gặp những biến cố và có dấu hiệu của việc bất ổn về tâm lý. Quay trở lại với câu chuyện của tôi, song song với việc thực hiện phương pháp kể trên, tôi cũng đã áp dụng một phương pháp rất hay khác giúp chúng ta có thể tạo lập được thói quen tích cực mới trong cuộc sống một cách hiệu quả hơn theo quy tắc 333. Nghe tới đây chắc các bạn nghĩ đến loại sinh tố lúa mạch rất ngon này đúng không? Bậy rồi, không phải là sinh tố lúa mạch 333 đâu nhé, mà là 3 mục tiêu, 30 phút và 3 tuần cơ. Cụ thể là như thế này, 3 mục tiêu nho nhỏ mà bạn có thể thực hiện được mỗi mục tiêu trong vòng 30 phút mỗi ngày để có thể tạm quên đi cái nguyên do khiến bạn stress. Và bạn cần thực hiện nó liên tục trong 3 tuần. Ví dụ như đối với tôi thời điểm đó, 3 mục tiêu nho nhỏ đó là đi bộ 3 km, đọc 30 trang sách, học 5 từ mới tiếng Anh mỗi ngày và 5 cách áp dụng trong giao tiếp để phục vụ cho công việc. Sở dĩ tôi chọn cột mốc là 3 tuần bởi vì đây là một mốc thời gian được các nhà nghiên cứu khoa học đánh giá là tốt nhất để con người có thể hình thành một thói quen mới. Nó bắt đầu hình thành từ cuối thập niên 1950
Bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ Max Wellman đã đưa ra những nhận định sau khi ông quan sát những bệnh nhân mà ông ta từng phẫu thuật trong một thời gian dài. Nhận định của ông như sau: các hiện tượng mà tôi nghiên cứu có khuynh hướng cần ít nhất 21 ngày để những thói quen và hành vi cũ mất đi và nhường chỗ cho những thói quen và hành vi mới xuất hiện và bám trụ trong não bộ của con người. Công bố này của ông bấy giờ đã tác động đến ý thức của mỗi cá nhân và được coi như một trong những nền tảng đầu tiên của việc nghiên cứu thói quen của con người. Mốc thời gian 30 phút cũng được nhận định theo các nhà khoa học là mốc thời gian giúp con người tăng sự tập trung khi làm một việc nào đó. Còn về 3 mục tiêu là thể hiện cho những hành động bạn có thể thực hiện trải dài trong suốt 3 buổi sáng, trưa và chiều của một ngày. Sau một năm thực hiện đều đặn nguyên tắc 333, tôi đã có thể gỡ được nút thắt tiêu cực và có được nguồn năng lượng tràn trề để có thể tiếp tục phát triển Big Eco, agency chuyên mang đến giải pháp tăng trưởng số Digital Growth Solution của chính mình, vượt qua cơn khủng hoảng, trả hết nợ cũ và tiếp tục những chiến lược dự án mới trong tương lai. Như tôi đã nói thì bài học về vòng tuần hoàn cuộc sống được tôi đúc kết từ vòng tuần hoàn marketing. Những bài viết cũng như video về ứng dụng của vòng tuần hoàn marketing cho chiến dịch marketing doanh nghiệp giúp anh chị kinh doanh gia tăng được độ nhận biết cũng như hỗ trợ bán hàng bằng cách phát triển khách hàng tiềm năng và giữ vững được khách hàng trung thành sẽ được Ngốc Kiến thức dạo gửi đến những hội viên của mình thông qua video dành riêng cho gói hội viên KTD1 của Kiến thức dạo Channel. Khi đăng ký gói hội viên KTD1 với chi phí chỉ bằng 1 ly cà phê sữa một tháng, anh chị và các bạn sẽ không chỉ nhận được kiến thức áp dụng của vòng tuần hoàn marketing mà còn là những kiến thức rất riêng khác về marketing, tài chính đầu tư, cá nhân và doanh nghiệp, quản lý nhân sự, v.v. Đồng thời, quý anh chị và các bạn còn có cơ hội nhận thêm những báo cáo và phân tích chuyên sâu hơn về nhiều ngành nghề khác nhau, cũng như nhiều đặc quyền khác đến từ Kiến thức dạo Channel. Để tham gia gói hội viên KTD1, anh chị và các bạn chỉ cần vào kênh Kiến thức dạo Channel và ấn vào nút tham gia, sau đó hoàn thành các bước thanh toán cho việc đăng ký thành viên đang được hiển thị trên màn hình. Đặc biệt là với gói hội viên KTD2 chỉ với 2 ly cà phê sữa mỗi tháng, anh chị và các bạn không những có cơ hội nhận những đặc quyền của gói hội viên KTD1 mà còn có cơ hội được tham gia vào nhóm tư vấn 11 và nhận ưu đãi lên tới 3 triệu đồng, chi phí dịch vụ mang tên giải pháp tăng trưởng số, chuyên biệt chỉ có tại Big Eco. Giải pháp đã giúp hơn 20 doanh nghiệp, trong đó có Mia.vn, Indomie Việt Nam, Bất động sản Thiên Khôi, v.v. và rất nhiều anh chị và các bạn kinh doanh gia tăng độ nhận biết cũng như hỗ trợ bán hàng bằng cách phát triển khách hàng tiềm năng và giữ vững được tệp khách hàng trung thành của doanh nghiệp. Đến nay thì cốc nước trên tay bạn đã cạn chưa? Tôi xin phép nhấp một ngụm cuối và kết thúc lại những điều tôi đúc kết được thông qua bài học vòng tuần hoàn cuộc sống của chính mình. Còn bây giờ hãy subscribe kênh YouTube Kiến thức dạo Channel để có thể nhận thêm các câu chuyện về kinh doanh và khởi nghiệp cùng Ngốc Kiến thức dạo nhé.